Gặp sóng thần khi đi du lịch, tôi lại bị bố nhốt trong căn hộ du lịch. Chỉ vì tôi từ chối yêu cầu vô lý của em gái. Cuối cùng tôi bị sóng biển nuốt chửng. Chết ngạt. Mở mắt ra lần nữa, tôi tái sinh vào ngày cả nhà đi du lịch biển. Tái sinh vào 4 giờ trước khi sóng thần trăm mét ập đến. Lúc này chúng tôi vừa bước vào căn hộ du lịch 10 phút. Em gái tôi, Lục Tiểu Dã, bắt tôi về nhà lấy đồ bơi cho nó. Kiếp trước tôi say xe không muốn đề nghị. Cứ mua đại một bộ đồ bơi cho nó là được. Dù gì đồ bơi của tôi cũng được gia đình mua ở vỉa hè. Chỉ 20 tệ. Kết quả là tôi bị bố mẹ mắng. Đồ bơi vỉa hè mặc được sao? Em gái bị dị ứng thì sao? Tôi thấy cô chỉ ham chơi. Nóng lòng muốn xuống nước. Chẳng hiểu chuyện chút nào. Họ luôn chỉ trích tôi và khen ngợi em gái tôi. Tôi chỉ biết mím môi im lặng. Nhìn cái bộ dạng đó kia, lại giả chết nữa. Chẳng trách cô chỉ đỗ đại học hạng 3. Lời bố mẹ ngày càng cay độc. Họ hoàn toàn quên rằng chính ông uống rượu quá nhiều phải vào viện trước kỳ thi đại học của tôi. Tôi vì chăm sóc ông mà ngủ không đủ giấc, khiến kỳ thi thất bại. Chỉ đỗ đại học hạng 3, còn không cho tôi thi lại. Mong tôi sớm tốt nghiệp rồi đi làm kiếm tiền. Dù sao em gái đỗ đại học tốt là được. Em gái vui là được. Ví dụ như em gái muốn đi du lịch biển sau kỳ thi đại học. Bố mẹ lập tức đưa nó đi. Tôi cũng được đi ké. Đó là lần đầu tiên trong 19 năm, lần đầu tiên gia đình đưa tôi đi chơi. Nhưng hầu hết hành lý đều do tôi mang. Sau đó, tôi còn phải ngồi xe 2 tiếng về lấy đồ bơi. Chỉ vì tôi không muốn. Cuối cùng chết dưới cơn sóng thần tận thế. Nhớ mang máng, khi cơn sóng thần trăm mét như ma quỷ ập vào bờ, bố mẹ kéo em gái chui vào xe phóng đi. Không ngoảnh đầu lại. Chớp mắt đã biến mất. Nhưng họ rõ ràng đã thấy. Tôi hoảng loạn kêu cứu bên cửa sổ. Kiếp này tôi không thể lặp lại sai lầm. Lần này tôi cực kỳ ngoan ngoãn. Tiểu Dã, đừng giận. Lần này đi du lịch em là nhân vật chính. Chị nghe lời em hết. Bố, con mang theo một chai mao đài nhé. Tôi ăn hải sản bố uống chút. Bố tôi mới thu tay lại. Nhìn Lục Tiểu Dã. Tiểu Dã, đừng giận. Bố lát nữa đưa con đi chơi mô tô nước. Con còn muốn đi trực thăng chụp ảnh. Tôi biết trực thăng trên biển